Ở vòng 1 nhân vật chính sẽ có cơ hội gặp gỡ lần lượt 3 ứng cử viên do chương trình tuyển chọn. Các ứng cử viên sẽ có một quyền ưu tiên đặc biệt từ chương trình, đó là các bạn sẽ được xem trước thông tin cá nhân của nhân vật chính. Sau khi gặp hết 3 ứng cử viên, nhân vật chính sẽ đưa ra quyết định tặng hoa, từ chối một ứng cử viên mà họ cảm thấy không phù hợp nhất với mình. Mẫu người yêu lý tưởng của mình là biết quan tâm, lo lắng, hiểu và thông cảm, thật lòng, không có giấu giếm mình điều gì. Mình thích người hoạt bát, vui vẻ, lanh lợi. Tại vì mình cũng ít nói nên mình hy vọng là mình sẽ kiếm được bạn trai nói nhiều hơn mình. Anh chào em. Em chào anh. Anh tự giới thiệu, anh tên Long. Anh sinh năm bao nhiêu vậy? Anh hả? Anh sinh năm 95. Anh cũng đang làm diễn viên tự do. Anh đang kinh doanh thêm phóng online, cái loại unisex đó, em biết không? Biết, em biết. Ủa, anh trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Anh hả? Anh trải qua được 3 mối tình rồi. Em trải qua 2 mối tình. Không, mà nếu mà bây giờ đã trải qua rồi thì cái chung là nó không vui nha, nên là đừng nhắc tới nữa. Thì dạ rồi, ok. Em nghĩ sao về một mẫu người con trai lý tưởng để em quen? Hiểu em, thông cảm và nói chung là biết quan tâm em. Tại vì về công việc, về thời gian em đi cũng thất thường này kia. Cái công việc của em với cái công việc của anh hiện tại là giống như nhau, là hai người cùng chung một cái công việc, và cái thời gian của anh và thời gian của em cũng như nhau, cho nên là anh vì nghĩ cái việc về thông cảm về thời gian á thì ok, anh có thể thông cảm được, tại vì anh cũng như em thôi mà. Quên nữa, anh cho em hỏi anh có ghen không vậy? Anh hả? Cái quan niệm của anh là anh không bao giờ anh ghen, tại vì anh luôn theo xu hướng là cái nào là của mình thì nó sẽ là của mình. Mình thật sự quen nhau, thương nhau thì ở với nhau thôi, còn nếu mà hết duyên thì chắc là cũng hết duyên rồi, cho nên người đó mới đi quen người khác. Anh là không có ghen. Em ghen lắm đó nha. Em ghen hả? Cái đó chắc bản thân anh cũng không sợ, tại vì anh không làm gì thì chắc chắn anh sẽ không sợ em ghen, đúng không? Anh biết nấu ăn không? Biết. Anh là người miền Tây. Anh được mẹ huấn luyện và dạy nấu ăn từ thời rất là nhỏ, từ anh lớp 5 tới bây giờ. Ủa, miền Tây vậy là anh quê ở đâu vậy? Anh quê ở Long An. Ok. Anh là người Long An, còn em quê ở đâu? Bến Tre. Vậy là em phải trải qua được anh mới đi về quê của em. Em muốn đi về quê của em là em phải đi qua quê của anh. Đúng không? Đúng rồi. Em nghĩ là nếu mà hai người quen nhau á thì anh xin hỏi cái câu nó hơi nhanh một chút xíu, là ví dụ em quen một người thì em nghĩ thời gian bao lâu để dẫn đến hôn nhân được? Em dự định là từ 2 tới 3 năm. 2 đến 3 năm. Thì anh biết đối với một người phụ nữ á, thời bây giờ mà lấy chồng sớm á thì nó sẽ hơi bị thiệt thòi cho một người con gái đó, đúng không? Dạ đúng. Anh nói thiệt nha, riêng bản thân anh bây giờ nè, là anh đang muốn tìm ai đó để tìm hiểu khoảng thời gian khoảng nửa năm rồi anh đám cưới. Tại vì kinh tế của anh bây giờ thì đủ khả năng để anh lo cho vợ của anh. Tuy rằng không như người ta là 1 tháng 3 bộ đồ đẹp, nhưng mà anh thì có thể lo vợ anh được 3 bữa cơm, sáng trưa chiều, rồi có thể dẫn vợ anh 1 tháng mua được 1 bộ đồ đẹp thôi, chứ không có khả năng gì nhiều hết. Tại vì đúng ra là kinh tế của anh bây giờ là chỉ đủ nuôi anh và nuôi thêm một người nữa thôi. Ủa, bộ gia đình anh hối anh cưới vợ lắm hả? Mẹ anh lớn tuổi rồi, vì anh còn em gái, cho nên là chỉ còn dựa vào anh thôi. Mẹ anh đặt niềm tin ở anh hơn, nên anh cũng muốn có vợ sớm. Nếu em theo bên nghệ thuật thì mẹ anh có khó khăn về ngành đó không? Thật sự ra bản thân anh đi theo nghệ thuật này là mẹ anh cũng không đồng ý. Mẹ anh không cho, nhưng mà anh từ ngày anh lên Sài Gòn tới nay là anh tự chèo trống, tự lo hết tất cả. Cho đến ngày hôm nay mẹ anh đã chấp nhận được cái công việc của anh. Và mẹ anh là một người hoàn toàn dễ, vô cùng dễ luôn. Không áp đặt con dâu là phải làm công việc gì, biết những gì, hay là phải giỏi những cái gì đó. Mẹ anh không cần, tại vì mẹ anh có một câu là gì nè: nó không biết làm thì về tao dạy, không biết làm thì về tao làm. Chỉ cần là nó biết yêu thương, biết ngoan ngoãn và biết gọi là tôn trọng người lớn là được. Giống như anh thì bản thân anh cũng thích có một người vợ là biết tôn trọng người lớn tuổi. Chứ anh cũng không quan niệm về mẹ, cả mẹ anh cũng không quan niệm vấn đề là công việc của em là như thế nào, thời gian như thế nào, hay là em biết về những cái công việc nội trợ như thế nào. Hoàn toàn không. Vậy là nếu cưới về thì là phải làm dâu hả anh? Có ở riêng được không? Cái vấn đề như vậy, bản thân anh đang sống riêng. Anh và mẹ anh thật sự
mẹ anh là tất cả của anh. Nhưng khi mà anh với mẹ anh về sống chung á thì luôn bị một cái là vậy nè, bị nghịch nhau á, em hiểu không? Cho nên là ok, mình cưới nhau về rồi mình ra ngoài mình sống riêng, một tuần lễ nửa tháng về 1-2 ngày, mẹ anh cũng không có áp đặt là phải bắt em về sống chung với mẹ. Cho nên là cái vấn đề đó hoàn toàn là không. Nãy giờ anh với em nói chuyện cũng nhiều, cho nên là anh xin phép được nắm tay em để mình có cảm giác với nhau được không? Ok. Cảm giác em nắm tay anh như thế nào? Tại tay em cũng nhỏ, ai cũng nói tay em nhỏ xíu nên mọi người cũng rất là... Tay anh hả? Tay anh thì do làm việc nhiều chắc nên nó hơi bị chai, nó hơi bị cứng á. Và anh cũng đang run khi nắm tay em cho nên là nó hơi bị lạnh xíu. Tay em rất ấm. Tay em thật sự rất ấm. Riêng em thì bạn nữ này chắc có vẻ hơi hiền, hơi bị hiền. Với lại cái quan niệm của bạn nữ về vấn đề là không sống chung với mẹ chồng á cũng giống em. Tại vì nó đang áp đặt cho em một cái vấn đề là phải nhìn mặt mà sống thì nó hơi bị khó. Em chỉ muốn hai vợ chồng em cưới nhau về ra ở riêng cùng lập nghiệp. Bạn nữ này có ý định đó, em cũng thấy ok, cũng hợp với em. Đối với em, một người phụ nữ đủ quan điểm, hiền, ngoan, biết nội trợ, tôn trọng thời gian làm việc của em, thì giống như bạn cũng cần tôn trọng thời gian làm việc và hiểu vấn đề đó, thì em cũng như vậy. Cho nên là em không quan trọng ngoại hình, em cảm thấy ổn khi lần đầu tiên được nắm tay. Nếu mà em được vô vòng trong và tiếp theo đó thì chắc em sẽ xin phép được ôm bạn nữ để xem cái vòng tay của mình có ôm hết được bạn nữ hay không. Sau cái cuộc trao đổi gì của em với bạn nữ lúc nãy thì em có nghĩ là em cũng 100%, em đặt lòng tin mình là 100% có thể đi vô vòng tiếp theo. Bước vào cuộc hẹn đầu tiên thì mình cảm thấy khá là run. Bạn đó có giọng nói ấm, biết cách nói chuyện. Vì cũng làm bên nghệ thuật nên mình thấy không biết gọi là có dẻo miệng quá không thì mình không biết. Khi bạn đó nắm tay mình thì mình cảm thấy ấm, nhưng mà có chút hơi run trong đó. Còn về quan điểm mà cưới nhau thì hơi sớm so với dự định của mình. Mình cảm thấy bạn đó hợp với mình khoảng 60-70%. Còn về bạn đó nói bạn đó không ghen, nhưng mà mình thì lại mình ghen cực kỳ, thì cái đó chắc phải coi lại quá. Chào em. Em chào anh. Anh xin tự giới thiệu, anh là Mạnh Hào. Hiện tại thì anh đang làm chuyên viên kinh doanh tư vấn bất động sản tại công ty Hoàng Kim Land. Anh 26 tuổi. Vậy là anh trải qua bao nhiêu mối tình? Anh mới trải qua có một mối tình duy nhất thôi. Mới đây anh mới có quen một người con gái và đã chia tay cách đây khoảng cỡ nửa tháng rồi. Đó là mối tình duy nhất của anh. Chắc có lẽ là cái điều này em sẽ khó tin vào, đúng không? Cũng có chút. Anh cũng không có kén chọn. Anh cái mẫu người yêu của anh á cũng cực kỳ đơn giản, thích người nào đó chân thành, biết lo lắng quan tâm cho mình khi mà mình gặp stress, hoặc là khi mà mình cần người ta thì người ta có mặt ở đó, và chung thủy là được rồi. Hiện tại thì anh ở quận mấy? Hiện tại thì anh đang ở quận 12. Còn em thì sao? Em ở quận 10. Em ở quận 10. Đối với anh á, ở Sài Gòn thì anh đi rất nhiều quận, và anh cảm thấy là đối với Sài Gòn thì không bao giờ là xa. Khoảng cách bao nhiêu thì chúng ta vẫn có thể gặp nhau và trò chuyện. Ủa, thường thời gian rảnh thì anh làm gì? Anh thường người ta gọi là hát tự do một mình, hoặc là đọc sách. Anh không có đi xem phim à? Có đi xem phim nữa. Nhưng mà anh cái tính của anh là anh đi xem phim khi cùng với một người nào đó thôi. Anh có hay ghen không? Ghen đó? Em bên nghệ thuật nên cũng thường đi quay rồi tiếp xúc cũng nhiều bạn nam này kia. Nên là em hy vọng là kiếm được một bạn trai có thể hiểu và thông cảm cho em cái điều đó. Anh có hay ghen không vậy? Chắc chắn là một người con trai khi mà yêu thì chắc chắn sẽ ghen. Nhưng mà trước khi ghen thì anh sẽ tìm hiểu cái nguyên nhân trước đã, rồi anh mới ghen. Tức là cái gì nó rõ ràng á,
chứ không phải là ví dụ như người yêu của mình đi chơi với một người bạn trai và mình về cái là mình có những lời gì đó không có tốt đẹp dành cho người yêu của mình. Nếu anh cưới em về, em có phải làm dâu không? Gia đình anh ở Ninh Bình nhưng mà anh mục đích của anh vào Sài Gòn đây là để lập nghiệp và sinh sống tại Sài Gòn, nên là chắc chắn là em sẽ cái quãng thời gian mà gần với mẹ của anh thì chắc chắn em sẽ không có gặp mẹ nhiều, và hầu như là chúng ta sinh sống ở Sài Gòn mà thôi. Anh có biết nấu ăn không? Nấu ăn à? Cái này anh nói thôi nhá, anh không có khoe khoang đâu. Anh là người đã biết nấu ăn từ nhỏ rồi, nên là nếu như á anh với em mà hợp nhau mà tiến đến hôn nhân ấy, nếu như em không biết nấu ăn á thì anh có thể là nấu ăn cho em, hoặc là anh có thể là chia sẻ cho em cách nấu ăn để chúng ta thay nhau nấu ăn. Và anh là một cái người á mà thích là khi mà người yêu của mình hay là vợ của mình ấy làm việc gì á thì sẽ chia nhau ra làm, chứ không phải là vợ mình làm mình ngồi xem tivi. Anh không thích cái điều đó, người ta gọi là cái gia trưởng ngoài Bắc với em. Đúng rồi. Em sợ gia trưởng lắm. Nói chung là tin về gia trưởng ở ngoài Bắc thì chắc chắn rằng là rất là nhiều cô gái Sài Gòn, nhất là những cô gái miền Tây, rất là không thích những chàng trai người Bắc. Nhưng mà anh thì anh học những cái tốt ở ngoài Bắc và anh học những cái tốt ở trong Nam để anh sống làm sao mà cả Nam cả Bắc anh đều có thể sống được. Vậy là quá tốt rồi. Em làm bên nghệ thuật đúng không? Dạ. Thì anh cũng chia sẻ cho em cái công việc phụ của anh cũng thiên về nghệ thuật. Thì anh sống trong nghệ thuật thì anh cũng sẽ hiểu được những người làm nghệ thuật họ có những cái nỗi băn khoăn gì đó. Thì nói chung là khi mà mình yêu nhau á thì mình chỉ tin vợ mình thôi. Ủa, anh làm nghệ thuật là anh làm về cái gì? Nghề phụ của anh là MC và anh là quản lý một trung tâm MC ở tại quận 12. Anh có theo đạo không? Có, anh theo đạo Thiên Chúa. Ủa, nếu như vậy thì em có phải theo bên đạo anh không? Đối với anh, bên anh có một câu rất là hay: tin đạo chứ không tin kẻ có đạo. Đối với anh ấy, một người yêu mà khi anh cưới làm vợ ấy, anh sẽ để cho người đó tùy. Ví dụ như em muốn theo thì em theo, em không theo thì anh vẫn đồng ý. Nói chung là cái đó thì cũng tùy mỗi gia đình thôi em. Nhưng đối với gia đình anh thì anh tự quyết định được. Bởi vì anh cũng nói với mẹ anh là khi nếu mà một con có quen một cô gái mà không đạo thì con cũng sẽ vẫn yêu thương người đó. Quan trọng là mình có yêu nhau hay không thôi. Anh chỉ quan trọng cái điều đó thôi. Khi mà anh nói chuyện với Hạ thì anh cảm thấy giọng em rất là ngọt ngào. Và anh cũng hy vọng rằng sẽ được gặp em trong vòng 2 để có thể là cùng trò chuyện với em gần gũi hơn, để chúng ta có thể hiểu nhau hơn. Nói chung là anh rất là ấn tượng với em, giọng nói, và nói chung là em cũng làm nghề anh thích, anh rất là yêu nghệ thuật. Anh có thể cho em nắm bàn tay của anh không? Anh luôn sẵn sàng, rất là ấm áp anh ạ. Có một chút nào đó hơi run run, nhưng mà đối với cái sự mạnh mẽ của đàn ông thì khi mà nắm chặt tay rồi thì sẽ không bao giờ run nữa đâu em. Dạ rồi. Hạ thì chúng mới tiếp xúc sơ qua. Nếu mà nói là người yêu có thể tìm hiểu được thì Mạnh Hào chắc chắn rằng là Mạnh Hào luôn chọn Hạ, bởi vì một cô gái rất là mộc mạc chân thành. Với lại một cái người Bắc gốc ở Ninh Bình thì luôn luôn vào đây 7 năm rồi, mong muốn tìm được một cái người con gái giọng nam, rất thích nghe con gái giọng nam. Rất là giọng của Hạ nghe rất là ấm áp, cái chất giọng đó thì rất là ngọt ngào, sẽ khiến được cái người bạn đối phương của mình cảm thấy rất là ấn tượng. Nếu như được vào vòng trong và được gặp Hạ trực tiếp thì mình sẽ giải bày tất cả những tâm sự của mình, và đặc biệt nhất là khi mà nắm tay, cảm giác của mình rất là hạnh phúc, rất là vui. Cái bàn tay của cô ấy rất là ấm áp, mình cảm giác được là mình có thể là đem lại hạnh phúc cho cô ấy, và mình có thể là cái bờ vai để cô ấy nương tựa những năm tháng sau này. Mình cảm thấy mình và bạn trai số 2 hợp khoảng 50%. Bạn số 2 thì vì là người Bắc nên nói chuyện hơi khó nghe xíu. Mình nghe chưa quen lắm. Về cái nắm tay của mình và bạn số 2 thì mình cảm thấy cũng ấm. Điều mà chưa hợp ý với mình thì là về quan điểm về tôn giáo.
bạn đó bên đạo Chúa, nên mình cũng hơi lo lắng về cái điều này, không biết là có đúng như bạn đã nói không nữa. Chào em. Em chào anh. Anh xin tự giới thiệu, anh tên là Phạm Quốc Hùng. Năm nay anh 24 tuổi và anh đang kinh doanh mặt hàng thời trang. Em có thích ba lô túi xách không ta? Thích, em thích ba lô. Nhà anh đang kinh doanh mặt hàng đó đó. Ba lô túi xách của nữ, nam luôn. Công việc chính luôn hay là sao anh? Nói chung là bây giờ hiện tại á, là anh đang kinh doanh về cái mặt hàng đó. Còn không biết sau này bị trôi lạc về đâu thì anh không biết. Anh quan niệm sao về tình yêu? Khi mà mình yêu một người nào đó thì mình sẽ nghĩ về người đó nhiều hơn bản thân mình nữa, và lo lắng chăm sóc cho người đó. Mà anh cũng chưa từng yêu nhiều nên là Chưa từng yêu nhiều. Vậy là anh trải qua bao nhiêu mối tình? Anh thì trải qua một mối tình. Một mối tình hả? Mối tình thời cấp 3 lâu rồi. Mà tình cảm đó nó còn trẻ con á, nên là cũng không có cái gì ấn tượng nữa. Đến bây giờ là chưa có mối tình nào luôn? Đúng rồi. Anh thì thích thể thao, thích du lịch, thích đi chơi, nói chuyện cà phê với bạn bè. Còn em? Em thì thích xem phim, đi ăn uống. Vậy là cũng giống anh rồi. Anh là có anh chị em gì không? Anh hả? Anh có 4 người anh em, anh là út. Còn anh út à? Út vậy chắc được cưng lắm. Cũng bình thường thôi em. Nếu bạn gái anh làm bên nghệ thuật, anh có ghen không? Đi thất thường về thời gian, về công việc này kia, đi rồi xung quanh là có con trai này kia nhiều lắm. Thì anh có ghen không? Phải tùy theo cái mức độ mà anh yêu như thế nào nữa. Ví dụ như là mới yêu, tình yêu nó còn nồng cháy, nó còn mãnh liệt á, thì có thể là anh ghen. Nhưng mà sau này yêu nhiều rồi á, mình cái gì mình cũng hiểu nhau á, cái gì mình cũng cảm được á, thì anh nghĩ là không có ghen nhiều. Tại vì mình đã hiểu người ta, mình phải hiểu cho cô ấy là công việc như thế nào. Còn em nghĩ người đàn ông của em chọn á, em quen là em muốn độc chiếm luôn, hay là kiểu như là vẫn cho người ta có thời gian, hoặc cho người ta một cái sự tự do, một cái riêng tư gì đó? Không, giống như là có bạn gái rồi thì không được thả thính, hay là có em gái mưa này kia. Đúng rồi. Cái đó anh là con trai anh cũng biết mà. Con trai con gái gì cũng vậy nha. Người ta nếu mà đã yêu rồi á, ta rất là ích kỷ, đúng không em? Đúng rồi. Em nghĩ người đàn ông thì có cần phải là trau chuốt bản thân, hay vẻ bề ngoài, hay là làm cái gì đó ấn tượng trước khi mà mình gặp nhau không? Tại vì anh với em là chưa gặp nhau hết. Nói chung là gọn gàng. Mỗi lần mà đi chơi hay là ra ngoài đường này kia thì không cần trau chuốt cho lắm, chỉ cần biết cách ăn mặc thôi, với gọn gàng là em ok rồi. Sau cuộc trò chuyện này thì anh cũng hiểu một đôi chút về em. Anh cũng có cảm giác là hứng thú khi mà mình nói chuyện với nhau thôi. Không biết em có cảm giác gì không? Thấy anh nói chuyện vui vẻ, cũng em nghĩ là dễ hòa đồng. Thì anh cũng hy vọng là sau khi mà anh thấy em á, thì anh vẫn còn tiếp tục được nói chuyện với em và được làm quen với em. Em với anh nắm tay bằng ngón út nha, để cảm nhận. Để cảm nhận thôi, đúng không? Rồi. Mới gặp mà anh. Rồi, ok. Rồi. Đây. Đâu rồi? Gặp bạn nữ á, thì mình cảm thấy bạn nữ này giọng nói rất là ngọt ngào, nhưng mà có hơi là nhút nhát, hơi e thẹn xíu. Điều mà mình cảm thấy ấn tượng bởi cô gái này á, là cô gái này có giọng nói miền Tây cũng giống như là mình, thì cảm giác nó quen thuộc. Mình nghĩ cô gái này sẽ rất là cá tính, cũng dữ chứ không hiền đâu. Sau cuộc nói chuyện với bạn thứ ba thì mình cảm thấy không gây thiện cảm với mình cho lắm. Bạn hơi khô khan. Mình lại ít nói nữa, mà gặp người khô khan thì nó trong cuộc trò chuyện nó không có được vui vẻ cho lắm.
Mình đã đợi một thời gian khá là lâu, tại vì trước đó là đã có 2 bạn nam nói chuyện với bạn này rồi. Mình ở ngoài mình cũng suy nghĩ rất nhiều ý, và mình cũng muốn nói làm sao để cho hay, để cho cô gái này tiếp tục chọn mình. Mình cũng rất là muốn ngôn tình, nhưng mà thật sự thì cũng chưa nói được. Mình hy vọng là cái vòng tiếp theo mình sẽ được nói chuyện với cô gái đó, mình sẽ nói hết những cái gì mà mình muốn nói. Bây giờ tới giờ quyết định của mình thì tuy là chưa gặp mặt ba chàng trai đó, nhưng trong lòng của mình đã có quyết định bông hoa này thuộc về ai. Bây giờ cho em nhận xét về cảm xúc của em về ba anh. Đầu tiên là anh Long. Anh có giọng nói thanh và nó ấm, làm em rất là thích. Về anh Hào, lúc mà nắm tay thì em cảm thấy rất là an toàn, ấm áp nữa, mang cho em cái cảm giác gần gũi. Về anh Hùng, nói chuyện với em cảm thấy hơi khô. Trong cái lúc nói chuyện thì không có làm cho em vui, với lại cảm thấy hơi ngại xíu. Thì thật sự vậy, em rất là khó lựa quyết định của mình. Em muốn nghe cảm xúc của ba anh về em. Anh Long. Lần đầu tiên anh hẹn hò với em á, thì anh cũng nghe em được chia sẻ, cũng nghe em nói về cái vấn đề suy nghĩ của em và những gì em mong muốn. Thì anh cảm thấy vui vì thật sự em chia sẻ những cái gì em nghĩ. Và anh cũng cảm thấy vui khi được hẹn hò với em ngày hôm nay. Thì anh mong rằng mình có cơ hội, nếu mà mình không hẹn hò được thì mình có thể cơ hội làm bạn. Hôm nay anh được gặp Hạ. Nếu mà được vào vòng 2 á thì anh sẽ thổ lộ hết những cái tình cảm. Nói chung là hôm nay anh cảm thấy em rất là ấn tượng. Em là một người làm nghệ thuật và cũng đã từng cũng vượt qua những khó khăn gian khổ để mình có thể là đứng vững được trên con đường nghệ thuật. Và anh thật sự rất là đồng cảm. Anh thích nhất là đôi mắt của em. Dạ rồi, em cảm ơn. Lần đầu tiên thì anh gặp em thì em là cô gái rất là xinh đẹp. Dạ rồi, em cảm ơn. Rất là dịu dàng. Anh cũng thích cái phong cách này. Còn phần em nói về anh á thì anh có hơi là nói chuyện hơi cọc, đúng không? Thì từ đó giờ anh nói chuyện như vậy. Nhưng mà về tình cảm á, về yêu đương á thì anh lại khác. Cái mỗi cái lời nói á, em nghe em đừng suy nghĩ sâu nhiều về một con người đó. Tại vì á đôi khi thì anh có nói hơi lớn tiếng, nhưng mà để quen biết một người, để nói chuyện với một người á thì nó cần phải nói chuyện dài lâu. Thì nếu mà trong chương trình này á thì được á chinh phục em thì là may mắn của anh, còn không á thì mình vẫn là bạn với nhau ha. Rồi, em cảm ơn ba anh. Em xin phép là bây giờ em đưa ra quyết định. Anh là một cái người á mà thích là khi mà người yêu của mình hay là vợ của mình ấy làm việc gì á thì sẽ chia nhau ra làm, chứ không phải là vợ mình làm mình ngồi xem tivi. Anh không thích cái điều đó. Anh luôn sẵn sàng. Vậy là nếu cưới về thì là phải làm dâu hả anh? Có ở riêng được không? Bản thân anh đang sống riêng. Mình cưới nhau về rồi mình ra ngoài mình sống riêng. Một tuần lễ, nửa tháng về 1-2 ngày. Mẹ anh cũng không có áp đặt là phải bắt em về sống chung với mẹ. Cảm giác em nắm tay anh như thế nào? Tại tay em cũng nhỏ, ai cũng nói tay em nhỏ xíu à.
Em với anh nắm tay bằng ngón út nha, để cảm nhận. Để cảm nhận Rồi, thôi đúng không? rồi. Mới gặp mà anh Rồi, cũng... ok. Rồi. Em xin lỗi anh. Rồi, không có gì Em có đâu. thể ôm anh không? Ok. Rồi, em cảm ơn anh nhiều. Anh rất là vui khi anh nhận được bó hoa này, nhưng mà cũng rất là buồn là anh không được đi tiếp. Nhưng mà không sao, cơ hội anh gặp em là cũng là duyên rồi. Mình không chinh phục được em thì anh cũng muốn làm bạn với em. Rồi, Rồi, em cảm ơn anh. cảm ơn em.